Quý vị và các bạn thân mến, Minh Sửu xin được gửi lời chào đến với tất cả mọi người đã cùng đến với My Dear ngày hôm nay. Và có thể nói khách mời trong tuần này là một gương mặt mà Minh Sửu cảm thấy rất là yêu thích, và đặc biệt hơn hết là cô ấy đăng qua một cuộc thi về nhan sắc mà tất cả chúng ta đều theo dõi và ủng hộ. Đó chính là Hoa hậu Hờ Hèn nè. Nào, chúng ta bắt tay nhau một cái để xác định được tay ai trắng tay ai đen. Vâng, em chào anh và xin chào quý khán giả đang xem chương trình ngày hôm nay. Dạ, không biết là cảm xúc của Hèn như thế nào khi đến với My Dear? Dạ, em nghĩ là sẽ rất nhiều cảm xúc và nhiều cái ý tưởng muốn viết nhiều bức thư khác nhau cho mọi người. Cảm ơn Hèn rất là nhiều vì đã gửi một cái thông điệp đến với tất cả các bạn khán giả. Đó chính là My Dear là nơi để tất cả chúng ta có một cái cơ hội được ngồi lại viết những cái lá thư bằng tay rồi gửi đi đến với cái người mà mình yêu thương. Thế thì cho Minh Sửu hỏi nhỏ nha Hèn, hồi xưa là mình có hay viết thư không? Dạ, hồi bé, hồi cấp 2, cấp 3. Cấp 2, cấp 3, dừng ở mức cấp 2, cấp 3. Lên cao đẳng đại học là hết viết thư rồi. Là không viết thư nữa? Dạ. Hồi xưa là viết thư cho ai? Bạn trai. Dạ không anh có nghe em chia sẻ là em chưa có bạn trai không? Mà viết thư như vậy là viết thư cho cô giáo? Dạ, em viết thư cho một chị sinh viên tình nguyện. Mà em hay chia sẻ là chị ấy, hay là cái team của chị ấy là cái người truyền cảm hứng cho em cái việc học. Hồi đó là em rất là quý chị, tức là có một cái người chị mà học một học vấn rất cao mà mình không hề biết, tự nhiên chị quan tâm. Thì lúc đó em yêu lắm, em hay viết thư cho chị ấy. Có nghĩa là khi mà đi tình nguyện mùa hè xanh xong, dạ, tới cái khu vực của em ở đúng không? Sau đó rồi chị ấy về lại cái nơi mà chị ấy sinh sống thì em lại viết thư cho chị. Hai chị em viết thư qua lại như vậy? Dạ vâng ạ. Kéo dài trong vòng khoảng bao nhiêu lâu? Rất lâu, tới cái lúc mà hai em vào Sài Gòn thì em với chị gặp nhau. Gặp nhau luôn? Dạ, gặp nhau. Tức là vào Sài Gòn thì có gặp nhau cà phê nên là không có còn viết thư nữa. Dạ. Vậy thì xác minh một điều rằng là những cái lá thư này rất là hiệu quả đúng không? Về cái việc là kết nối con người lại với nhau, và đặc biệt là chúng ta sẽ dành hết tình cảm cho cái lá thư đó. Vâng ạ. Thế ngày hôm nay thì chúng ta sẽ được lắng nghe câu chuyện nào của Hèn đây thì chúng ta sẽ cùng nhau chờ đợi nha. Còn bây giờ thì phải gửi một cái gì đó qua lại với anh. Không, mình không xóa tay nữa. Thường thì gửi đi thì phải có gửi lại đúng không? Dạ. Hình như là bên ekip của chương trình cũng đã gửi cho em một món quà rồi. Em có mang tới ngày hôm nay không? Dạ có anh ạ. Dạ, đây đó là gì ạ? Món quà mà chương trình đã gửi cho em. Em đọc đi. Dạ, thư của em mà anh đọc thì hơi ngại. Nói chung là cái người viết thư này cũng gọi là hiểu em rất là nhiều, và xài những cái câu chữ rất là gần gũi với quê hương em. Dạ. Em xin đọc nhé. Đọc nè. Tây Nguyên ơi, hoa rừng bao nhiêu thứ, cánh hoa nào đẹp nhất rừng. Tây Nguyên ơi, anh có nhớ buôn làng, nhớ người con gái, nhớ cánh hoa bơ lan đẹp nhất rừng Tây Nguyên. Tây Nguyên ơi, quê hương ơi. Bài hát em là hoa bơ lan. Trong bài hát em là hoa bơ lan. Wow. Không biết là với cái món quà này thì có gợi nhớ một cái phần nào đó về cái ký ức của tuổi thơ mình không? Dạ thì em là người sống ở quê hương, gọi là chị sống gắn bó với quê hương của mình, nên tất cả những cái điều được miêu tả thì nó rất là gần gũi. Ví dụ như là những cánh hoa thì em đang tưởng tượng là những cánh hoa mà hoa dại mọc ở trong rừng, thì mình cảm thấy rất là thích những hình ảnh mà mình chiều khoảng tầm 4-5 giờ chiều với bạn của mình thì đi hái hoa, hoặc là đi ăn vặt những trái cây ở trong rừng. Thật sự là những lúc đó là trốn gia đình, đi với những người bạn ở trong buôn, những người chị em ở trong buôn. Thật sự là những kỷ niệm rất là vui, làm thấy nhớ lại. Dạ. Thế thì cái nước da này được sở hữu từ những cái ngày đi chơi đó đúng không? Em nghĩ là một phần là vậy. Tại vì hồi nhỏ là em là một người rất là thích chạy nhảy ở trong rừng rẫy cà phê, hay là đi với bạn em bắt mùa nào, ví dụ như là có mùa sâu muồng này, hay là sâu muồng, tức là nó sẽ thành một con nhộng. Vâng, thì mình ăn cái nó thành cái con nhộng á. Nói chung là cái đó giống như là cái trứng đúng không? Dạ đúng sau rồi. Đó rồi mới thành con nhộng đúng không? Rồi thành con bướm. Dạ đúng rồi. Thì mỗi lần đầu mùa mưa thì nó sẽ có cái con sâu muồng đó. Thì hay đi bắt sâu muồng này, bắt ve, mùa ve thì bắt ve, hay là mùa cái con gì hay kêu vào mùa mưa anh dưới đất con dế. Con dế, nhưng mà dế ở quê em nó bự lắm, nó không có nhỏ như ở đây, tại vì nó ở trong rừng á. Thì nó ăn rừng nhưng mà rất là béo và nó ăn luôn cái rừng luôn hả? Hèn chi là em cũng ở trong rừng cho nên em cũng phải bự hơn bình thường phải không? Vâng, em uống sữa voi anh. Thật sự ra lần đầu tiên Minh Sửu có một cái cuộc trò chuyện với Hèn, nhưng mà Minh Sửu cảm thấy là rất là dễ thương, dễ gần,
Vậy thì bây giờ mình trao đổi ngôn ngữ với nhau đi. Bây giờ mình nhớ lại cái tiếng Ede của mình đi. Không biết là gửi lời chào đến mọi người bằng tiếng Ede làm sao ta? Lukaku. Lukaku. Vâng ạ. Lukaku. Mình là Henie. Lukaku, cầu lẹ Henie. Mình rất là vui khi đến với chương trình. Hôm nay hẹn ai bây giờ ta hành mò thì ra thì chương trình hôm nay. Đó thôi, nói chung là mình rất vui khi đến với chương trình. Mình rất vui khi đến với chương trình 8 chữ mà Henie dịch lại rất là dài luôn. Không biết là học lúc đó thì mình đi học tiếng Kinh có khó không? Em thấy rất là khó anh ạ. Từ cái lúc mà tức là học từ năm lớp 1 tới năm lớp 8 là em mới dám mở miệng ra nói những cái câu tiếng Việt với người bạn người Kinh của mình hay là với giáo viên. Trước đó chỉ biết cô nói gì chỉ biết dạ xong rồi đi lên làm, ví dụ cô kêu giao bài tập thì dạ em làm vậy thôi, chứ chưa bao giờ mà nói cô ơi hôm nay cô sao, hay là em cho con vào lớp, hay là một cái câu hỏi thăm cô, chưa bao giờ mà làm được cái điều đó. Và mỗi lần mà khi mà nói tiếng Việt với người bạn của mình á, tại vì tới lớp 8 em mới được xếp lớp học với các bạn người Kinh, thì lúc đó kiểu như là mình sợ hãi lắm. Bởi vì mình không biết nói tiếng Việt nhiều mà nói với bạn rất là ngại. Em còn nhớ lúc đầu tức là có một cái bạn mà rất là quý, em với bạn đó rất là quý nhau nhưng mà không thể nói được với nhau, xong hai em với bạn đó viết thư. Bạn đó bị hình như là lớp 6A1, em 6A4. Bạn đó bạn trai hay bạn gái? Bạn gái. Vâng, rồi. Đó viết thư với nhau. Thấy chưa, là cũng có một cái kỷ niệm viết thư nữa. Vậy mà ông kể giấu hồi khai thác là hồi lòi ra liền. Não cả bạn. Không sao cả. Ngày hôm nay chúng ta sẽ có cơ hội ngồi đây và lật mở lại cái ký ức của mình, đúng không? My Dear là một nơi để chúng ta tình cảm hơn, nhẹ nhàng hơn và sẽ viết thư cho người mà mình yêu thương nhất. Thế thì ngày hôm nay thì Henie muốn viết thư cho ai? Tại vì rất là nhiều người, không phải rất là nhiều người em gọi là muốn viết thư, nhưng mà nếu mà nói viết thư cho một người mà có thể là mình viết mình không có nhận được hồi âm lại thì em nghĩ là em sẽ viết cho ông của mình. Vì sao lại không nhận được hồi âm lại? Tại vì ông đã đi xa rồi. Ông đang chờ mình ở một nơi rất là đẹp. Vẫn rất là lạc quan. Tôi thích cái tinh thần này của bạn. Nhưng mà mình dù tin chắc rằng là cho dù ở đâu đi chăng nữa thì ông và Henie đã có một khoảng thời gian rất là tuyệt vời với nhau, đúng không? Cho nên em muốn viết thư cho ông. Vâng, đúng rồi. Henie và ông có rất là nhiều khoảng thời gian gọi là hạnh phúc, lầy lội hay là tất cả mọi thứ lâm ly bi đát cũng có hết. Thì thật sự là những cái đó là kỷ niệm rất là lớn Henie với ông. Thì anh tưởng tượng là có một cái người mà rất là thương mình á, thì đó là một điều rất là hạnh phúc trong cái cuộc đời, cũng như là luôn trân trọng và yêu thương mình. Phúc. Có vẻ như nói tới đây thì chúng ta cảm thấy là cái sự nghẹn ngào đã xuất hiện rồi. Vậy thì để xem ngay bây giờ Henie của chúng ta sẽ chia sẻ những cái thông điệp như thế nào, cũng như là những tình cảm của mình ra sao trong lá thư gửi tới ông của mình trong My Dear ngày hôm nay. Xin mời. Đã lâu rồi con không có thời gian yên lặng để nói chuyện với ông. Ông à, ông khỏe không? Tôi nhớ cháu yêu của ông không nè. Và nhớ rằng hai ông cháu mình có rất nhiều kỷ niệm đẹp, vui, có chút lầy và lì trong đó nữa. Nhưng cũng thật sâu sắc ông nhỉ. Con còn nhớ như in những kỷ niệm với ông. Với con, hình ảnh của ông hiện lên thật vĩ đại. Và đỉnh điểm của sự vĩ đại đó là khoảnh khắc trong vòng một nốt nhạc. Ông giúp ngón tay bị thương của con ngừng chảy máu bằng cách dùng keo dán sắt của ba. Nói thật là đố ai làm được như hai ông cháu mình. Ông ơi, tự dưng con nhớ những câu chuyện với ông quá. Thật đấy, mọi thứ cứ xuất hiện trong tâm trí con. Rõ mồn một như trở về ngày ấy. Trong nhà, ông là người kể cho con nghe những câu chuyện về cuộc sống ở ngoài. Rất là thịnh vượng, dù cho ông có đi bao giờ đâu. Giờ con mới biết là ông xem tivi rồi kể cho con nghe. Những lời động viên của ông đã tác động đến con nhiều lắm. Con sống suy nghĩ tích cực và vô cùng lạc quan trong mọi chuyện. Người ta làm được thì mình cũng làm được. Thế thì bây giờ mình nhớ lại cái kỷ niệm hồi xưa xem. Mình với ông mình đã có những cái kỷ niệm nào mà em nhớ nhất không? Em nhớ rất là nhiều kỷ niệm với ông của mình. Kể hết luôn hả anh? Chắc là mọi người sẽ cười ông và Henie quá à. Henie sẽ kể chắc là từ đầu đến cuối quá. Nhà Henie thì rất là đông anh em.
nhưng mà ông chỉ có thương mình em thôi. Em cũng đặt một câu hỏi tại sao ông lại thương mình nhất, không thương những người anh em của mình. Tức là không phải là không thương là ghét, mà là kiểu hơn, vâng, mình là được thương hơn, mình đặc biệt hơn. Nhà em đông anh em, xong rồi đơn giản là có một cái gọi là bản thân em khi mà nhớ lại em cảm thấy rất là kiểu như rất là xúc động á. Nhà chỉ có một cây sầu riêng thôi anh, mà sầu riêng thời điểm đó nó mới á, nó bán được rất là gọi là được tiền á. Mình có thể bán được trái sầu riêng đó, mình có tiền để mình mua. Nhưng mà ông hay nó sáng sớm cứ nghe tiếng sầu riêng rụng khoảng tầm 3-4 giờ sáng á, là giờ mà sầu riêng hay rụng thì ông lấy, ông cất vào tủ, không nói ai hết. Giấu. Cái chiều vâng, cái dấu chiều khoảng tầm là chiều hoặc là trưa là mọi người hay đi vắng nhà thì ông mới kêu hen ăn. Tại vì có những lúc mà đi học vào buổi sáng á, buổi chiều khi mà đi làm về hoặc là về sớm á, thì mới bổ nhỏ hen ăn. Thì hen biết là mình thật sự ích kỷ, nhưng mà lúc đó em mê ăn lắm anh. Em mê ăn sầu riêng lắm, mà ông hen thì rất là chiều hen, cho hen ăn. Xong có những dịp Tết á, mọi người đều gọi là được nhận tiền lì xì lấy lộc đúng không? Còn ông hen là lì xì xoài. Đơn giản bởi vì ông hen là biết cháu mình thích xoài, đây là lì xì xoài. Hay là những cái dịp mà Tết đó thì hen với ông hen là hay đi xe máy để đi chúc Tết mọi người. Hen nhớ có một lần rất là nói chung là không biết là nói xong có bị công an phạt không nữa. Công an giao thông phạt không nữa. Cái này chuyện qua rồi. Đây khá là chuyện qua rồi, em kể lại thì mọi người bỏ qua cho em. Đấy chính là lúc mà em học lớp 7 thôi anh. Và lúc đó là em nói với ba em là em hay gọi ba em là anh Manen. Thì kêu là cho ông mượn xe để đi thăm họ hàng ở Buôn Sa. Lúc đó là chạy đường rừng thì ông mới lấy chìa khóa xe xong rồi đưa cho Hen. Hen chạy. Đường thì rất là xấu anh, mà ông rất là tự tin đưa cho mình chạy. Đại khái là khi mà Hen ở với ông á, ông làm cho mình nhiều cái rất là tạo cho em là một cô gái rất là mạnh mẽ. Rất là mạnh mẽ. Anh nghĩ là em chưa bao giờ chưa chạy xe nhiều mà cho em chạy xe cái khoảng cách là em nghĩ phải tầm là 20 cây hay 30 cây gì đó. Rất là xa. Mà em còn rất nhỏ, mà lái thì chưa có vững, mà đường thì xấu lắm anh. Đường xấu lắm để đi thăm họ hàng. Cứ mỗi dịp Tết là ông đều dắt em đi theo hết. Hay nếu mà nói mà cái chuyện đi xe nữa là hồi bé em còn rất là bé thì chạy xe đạp á. Nhà là có anh em được mua xe đạp, nhưng mà anh em giấu lắm, không cho ai xài hết á. Xong rồi ông em cũng lén lấy xe đạp, xong rồi kêu em tập lái xe. Lái xe mà đâu có biết đạp đâu anh, mới tập mà kiểu như là lúc đó em cảm giác là đi xe đạp khó lắm. Nhưng mà ông em cứ đẩy em đi. Đường ở quê là đường hai bên đường là cây, xong rồi cây cà phê, cành cà phê nó ghê lắm. Mà vẫn ráng đẩy em té kiểu như là chạy xe chui vào cái gọi là có hẻm, không phải hẻm mà là cây hố cà phê á. Kiểu như là mặt chay xước luôn mà vẫn lôi đi, xong rồi lôi ra chạy tiếp. Kiểu như là đường thì đá sỏi mà không có kiểu như là người ta là thường là cháu là người ta phải nâng niu đúng không anh? Cháu không được chơi cái này là mình phải này kia. Còn ông Hen là khác hoàn toàn với cách mà cho làm hết, cho gọi là xả láng luôn, thích làm gì thì làm. Đó là những kỷ niệm mà rất là vui Hen với ông Hen. Có một cái kỷ niệm nữa mà làm Hen rất là thích, đấy là gọi là em rất là mê đi câu cá anh. Tới thời điểm hiện tại cũng mê, rất là thích đi câu cá. Mà nhà thì có anh, có cậu, có ba thì họ không bao giờ cho đi. Tại vì họ bảo rằng là cho con gái đi thi là xui lắm, không câu được cá. Nên là Hen vẫn là Hen với ông Hen là người đi câu cá. Chiều nào cũng đi luôn. Có bao giờ ngồi cả ngày mà không dính được con nào? Chưa anh, tại vì khi nào hình như vẫn có anh. Vẫn có hả? Vẫn có. Ví dụ ngày chủ nhật là cái ngày mà hay đi câu từ sáng tới chiều. Lâu được con, có lâu không có con, nhưng mà câu buổi chiều hoặc còn mùa mưa là dễ trúng nhất. Em còn nhớ vậy á. Còn nhớ là có một ngày là trời mưa tầm tã, sấm sét ầm ai cũng về nhà đấy. Hai ông cháu vẫn câu cá, xong rồi kiểu như là mưa xuống á. Tại vì cái hồ đợt đó của nhà em nó trống lắm, nó không có cây tre giống như là ở ngoài rừng hay là ở ngoài cà phê. Nó khác. Thì nhưng mà gần đó thì là người ta bón phân, người ta hay bỏ lại cái bao á, thì lấy
cái bao ni lông đó che lại để em che mưa. Xong rồi hai ông cháu đi trên đất, lúc đó là đi trên đất hết, mỗi lần mà đi toàn đi trên đất không anh. Hình ảnh là anh tưởng tượng một cái hình ảnh là cháu đội áo mưa, xong rồi xách hai con cá gì, cá trắm hả anh, em không biết tiếng Việt. Cá trắm. Dạ, cá đó đó mà ăn nhiều xương á. Yeah. Nó có nhiều xương đó, là câu cá đó. Xong rồi đi về giữa trời mưa, ông nắm tay đi leo một con dốc. Nói chung là những cái hình ảnh đó đối với Hen suy nghĩ nó rất là tuyệt vời và hạnh phúc khi mà em nhớ lại anh. Xong hai ông cháu nắm tay đi về. Ông thì tại vì ông câu vậy thôi à, nhưng mà ông không có ăn được tại vì nó có mùi tanh á. Ông em không ăn được mùi tanh. Vâng, thế cuối cùng là mỗi lần mà đi câu như vậy là mục đích là để cho cháu mình vui thôi, chứ không phải là câu để vì muốn có cá để ăn. Ông rất là thương, anh thấy không? Tình thương rất là lớn đúng không? Nhưng mà nãy giờ anh nghe em kể thì em kể rất là say sưa, có cái đoạn em còn nhắm mắt lại em tưởng tượng nữa. Thực sự mà nói là nó giống như là thật vậy đó, đúng không? Tất cả mọi thứ nó vẫn còn tồn tại trong tiềm thức của em. Vâng, nên mỗi lần mà em về á, có những cái thay đổi, ví dụ như là đường được lát nhựa thì đúng là những cái đó thì nó sẽ thuận tiện cho mình đi lại, nhưng mà kiểu như là nó sẽ rất là khó mình có thể tưởng tượng được lại những cái hình ảnh của ngày xưa. Ngày xưa thì mình còn đường đất, đi với ông đi trời mưa, xong rồi nước thì chảy từ trên xuống, tại vì có một cái con dốc khá nhỏ thì nước nó chảy xuống, mình đi dưới cái nước đó đạp. Cảm thấy những hình ảnh nó rất là thích. Và Hen thì rất luôn thích nhớ những cái hình ảnh ngày xưa, bởi vì em luôn cảm thấy là ngày xưa em rất là hạnh phúc. Vậy thì có bao giờ em đặt một câu hỏi cho ông của em là tại sao lại thương em nhiều nhất? Có chứ anh. Em đặt nhưng mà em để đó, tại vì chỉ biết là ông thương mình thôi à. Giống như là mình đang thương á, là nếu mình đang có một cái lợi rất lớn anh không có xe. Ok. Có đặt câu hỏi công rồi để lúc đó ông lại suy nghĩ ông lại thương người khác nhiều hơn. Vâng, đúng rồi. Lúc hồi nhỏ em kỹ lắm. Rất là ngây thơ. Nhưng mà anh có theo dõi bức thư của em á, thì anh có thấy một cái kỷ niệm khá là tinh nghịch mà giống như là em nói là không nghĩ là ông của em và em sẽ làm cái chuyện đó. Đó chính là cái khi mà em bị chảy máu tay á. Ông em chuyên nghiệp lắm anh. Đó, ông của em lại sử dụng keo dán sắt để có thể cầm máu lại. Thực sự anh không nghĩ ra được cái vấn đề đó luôn á. Cái lúc đó là như thế nào, em có thể kể lại cho anh? Thật sự là bản thân em tưởng tượng lại cái cảnh đó là, tức là ngày đó thì có thể là mình bị đứt tay là mình đau mình khóc, nhưng mà bây giờ nhớ lại á cảm thấy rất là vui. Tại sao ông mình lại có thể thông thái như vậy? Sáng tạo đến như vậy. Sáng tạo như thế. Khi mà em chơi với bạn em, cái cửa kéo qua kéo lại á, thì vô tình là cái cửa đó kẹp vô cái tay của em. Thì bây giờ tay em thấy méo này anh, nó không có được đều giống như là ngón này anh, nó không có được đều giống như là ngón này. Đó, nó méo lại. Là bị kẹp vô cái cửa đó. Dạ, bị kẹp vô cái cửa thì có miếng thịt nó bay ra, nó bong ra nhưng mà nó vẫn dính như vậy. Em diễn tả giống như là em bóc cái hột đậu phộng ra, nó bay ra xong thâu, trời ơi, cái miếng thịt thì nó bay ra luôn. Cái miếng thịt nó bự lắm, nó ra luôn. Thì em mới kiểu như nắm lại, bắt đầu khóc. Mà ông thì đang xem bóng đá ở trên nhà, xong thấy cháu mình khóc là sao kêu chảy máu rồi ông ơi. Xong ông bảo là lên đây ông làm cho. Nên xong rồi ông mở, tại vì lúc đó có cái tủ gỗ á, ông kéo cái tủ gỗ lại, ông lục xong lục thấy một cái tip, em không nhớ rõ nhưng mà cái tip đó là em nhớ nó là keo dán của cái bánh xe máy cày của ba em á. Nó có một cái gì đó em không biết miêu tả nữa. Đó là cái, xong rồi ông dán xong khít hết, tại vì anh nhỏ ở đâu á nó dính vào đó, anh thử đi. Đúng rồi. Dạ không, anh cũng không dám thử đâu nha. Thử là nó dính, xong là kiểu như là ông nói thấy chưa, hết rồi nè, không có chảy máu nữa, có đau nữa không? Không. Họ đi chơi tiếp. Không chơi tiếp. Xong qua mấy hôm sau á, bắt đầu là tay phù lên, xong rồi ba mẹ lo lắng thì mới dẫn đi bác sĩ, hỏi là hay nó bị, cháu có bị dị ứng, con có ăn lộn cái gì không? Vẫn lắc đầu không, thì thấy cái tay á, nó hơi thui nó hơi đen ghê. Thì đó, bác sĩ mới cầm cái tay lên và cầm lên thì mới thấy không, mới gỡ ra keo, xong kiểu như là mình thấy bác sĩ hơi cười mỉm chi mà bác không nói, xong bác gỡ ra gỡ hết, bác mới nói với ba của em là ủa cái này là gì vậy, sao lại dán keo vào tay bé? Dạ, thì ba cũng không biết, tại vì cái chuyện đó là chuyện ông với Hen mà bí mật hai ông cháu nghịch quá.
nếu mà nói thì sợ bị la. Đấy, thì đó là chuyện của hai ông cháu. Xong rồi bác sĩ gỡ ra, xong rồi mấy ngày sau về lại thì trở lại trạng thái bình thường. Và ông với Hen cũng giữ luôn cái bí mật đó tới bây giờ. Mà Hen hay dùng cái câu chuyện này để nói đùa với mọi người ở trong Sài Gòn á anh. Là mọi người hay hỏi em mỗi lần mà đi đâu á, hỏi là sao em cao vậy. Em bảo là do cái hồi xưa là em cũng đang mập mập tròn tròn ú ú á. Xong từ khi mà em dán cái keo này vào tay của em á là em bắt đầu mới phát triển và cao lên và không còn mập ú ú như hồi nhỏ nữa. Đó. Thế là bao giờ em làm gì có lỗi với ông? Em nói chung là nếu mà nói có lỗi thì em cũng có chứ. Cháu mà em luôn nói rằng nếu mà em mà không đi học tiếp á anh thì ông em sẽ không mất. Em nghĩ là ông em sẽ ở bên em. Lúc đó là em nghĩ như vậy. Cái khoảng thời gian mà 3 tháng hè là cái khoảng thời gian mà em chăm sóc ông, lúc đó là ông bị tai biến. Thì bởi vì nhà em không có ai biết nói tiếng Việt hết. Có mình em biết nói tiếng Việt. Đi ra huyện, đi ra chỗ thầy Lan để chữa bệnh cho ông. Thì cái khoảng thời gian đó là cái khoảng thời gian mà em cảm thấy mình gần ông nhất và hiểu được cuộc đời nhất. Tức là thời điểm đó giống như là thay đổi cái vị trí cho nhau á. Hồi xưa ông là cái người mà chăm sóc, muốn cho mình cọ sát với tất cả mọi thứ. Thì bây giờ mình lại ngược cái vị trí đó, nhưng mà mình lại không làm tốt như ông. Mình làm gì cũng không được hết. Ví dụ như muốn ông tập xe đạp thì ông lại không có sức để có thể tập được. Khi mà bị đau á, người ta sẽ cảm thấy nhát. Còn mình là người ngoài, mình không cảm nhận nỗi đau đó thì mình cứ nói là cố lên ông, hay là ráng đi ông. Thì có những lúc mà em nói như vậy á thì ông không làm á thì em cảm thấy tủi thân. Khoảng thời gian mà khoảng tầm 2 tháng em ở chỗ lương y á để chăm bệnh cho ông á là cái khoảng thời gian mà em khóc lên khóc xuống, như là cái tình cảm với ông á giống như là nó ít đi á. Coi như là mình không có làm gì được cho ông hết, đúng không? Vâng, tức là hồi xưa em thấy lúc đó nếu mà em là một cái người mà có thể tập trung hơn, có thể chăm cho ông thì nó sẽ tốt hơn. Kiểu như những cái hình ảnh mà ông nằm trên giường mà nhìn mình mỗi ngày, mình dậy mình làm việc, mình quét nhà, tại vì chỗ đó vẫn phải tự dọn á, thì thấy thương á. Người ông ốm trơ xương mà mình không có làm được gì. Có một lần em dắt xe lên á mà bị té, cái bị tức tay ông á, thì cái dấu vân tay đã vẫn còn nguyên trên cái bàn tay của ông á. Tự nhiên mình cảm thấy mình là đứa cháu bất hiếu. Có một người ông rất là thương mình mà mình lại là một người như thế. Mình không, ông đi mà mình làm không trọn vẹn được cái thân xác của ông. Làm tay ông bị xước mà kiểu như người già, tay bị xước xong giống như là một cái miếng nó rách, nó không có lành được đó. Đau đớn hơn là khi mà không được nhìn thấy ông. Đối với em thì em nghĩ là người chết hay người sống đó, nhìn thấy nhau một lần cuối thì nó sẽ đỡ gọi là nhớ và cảm thấy tự trách. Lúc đó em ở đâu mà em không được? Lúc đó là em đi học ở Nha Trang á. Em luôn tự dằn vặt bản thân mình là nếu cái thời gian đó mà em ở lại, em không có đi học, em ở nhà chăm sóc ông thì ông đã có thể tận hưởng với em tới ngày hôm nay. Cho tới tận bây giờ thì đã bao nhiêu năm rồi hai ông cháu rời xa nhau? Năm em học xong đó là năm 2011. Dạ. Lúc đó là em tới tận bây giờ là em cũng đã xa ED 7-8 năm. Dạ, 7-8 năm. Hay là vì lý do đó mà em lại đi luôn, em ít về? Cũng không hẳn là vậy. Giống như là em chia sẻ là định hướng của hai ông cháu là những cái mà rất là tích cực trong cuộc sống, là những sự cố gắng. Thì không phải là mình về bởi vì mình không có ông nữa, mà là mình phải giống như là chiến đấu mỗi ngày á để làm cho ông vui. Lâu lâu em vẫn có cảm giác là ông mình vẫn đang ở bên mình. Trong cuộc sống lâu lâu em lại vô tình em gọi điện cho mẹ em hỏi là ông có khỏe không. Tại sao em lại cảm giác đó? Có những cái cảm giác mà kiểu như là mình không có biết ấy. Có những cái mà hay là ngồi vô tình tự nhiên sực nhớ tới ông gọi điện hỏi mẹ là ông khỏe không. Đôi lúc đó đặt một câu hỏi là ủa ông mình mất hay còn sống vậy.
thấy các bạn có hỏi như vậy. Em nghĩ là do bản thân rất là chưa chấp nhận cái hình ảnh mà ông đã xa mình. Con nhớ ông lắm. Mỗi lần nhớ ông, con lại luôn tự trách mình ông ạ. Con thương ông nhưng tình thương của con dành cho ông không lớn như ông dành cho con. Năm đó, nếu con không vì việc học, nếu con dành nhiều thời gian hơn để bên cạnh chăm sóc ông, thì có lẽ ông sẽ khỏe lại. Ông sẽ không rời xa con. Ngày ông mất con đau đớn lắm. Chỉ những ngày ở trong hoàn cảnh ấy mới hiểu được nỗi đau nó ghê gớm cỡ nào. Con chỉ biết khóc mà thôi, khóc đến nghẹn người, vì con biết con đã mất ông vĩnh viễn. Đó là sự thật mà con phải miễn cưỡng chấp nhận. Xa ông, con gửi lại năm tháng bình yên ấy để mạnh mẽ là một chiến binh chiến đấu cho ước mơ, đam mê của mình. Con không được yếu đuối dù có bất cứ chuyện gì xảy ra. Con phải chăm làm cho ông tự hào về con, vì con biết ở một nơi nào đó trên thế gian này, ông đang nở nụ cười khi nhìn thấy con ngày hôm nay. Con yêu ông luôn là như vậy, mãi ở cạnh con, ông nhé. Hồi xưa là ông tặng em món quà là quả sầu riêng rồi, dấu rồi, lì xì cũng lì xì xoài rồi. Vậy thì có bao giờ ông em tặng em một cái món quà nào đó mà em nhớ hoài luôn, em còn giữ tới bây giờ luôn? Dạ không bao giờ tặng quà đặc biệt gì hết. Toàn là đồ ăn, tại vì biết cháu mình rất là mê ăn uống. Nó mê ăn. Ok, thì bây giờ anh thay mặt cho Mai Ria tặng em một món quà nha. Ok, nhắm mắt lại nhận nha. Ok, xin mời món quà. Chưa nha, chừng nào mà anh nói quà xuất hiện rồi em mở mắt ra nha. 1 2 3. Rồi. Ôi trời sao em là con đấy? Vào đây ngồi. Hồi nãy anh có kêu em nhắm mắt lại rất là lâu. Em có tưởng tượng trong đầu cái món quà đó như thế nào không? Vâng, em tưởng tượng rất là nhiều món quà. Em nghĩ là quà hiện vật cũng có, mà quà về mặt cảm xúc giữa hai ông cháu em nghĩ là mọi người sẽ làm cái gì đó ghê gớm. Em không ngờ là hiện vật lại bự như vậy. Nhiêu ký em, nhiêu ký? 70 đúng không? 70 kg luôn. Đó, giá trị quá còn gì nữa. Rồi, thế thì chia sẻ em tí xíu về cái mối quan hệ của hai bạn đi. Chắc chắn là nhờ An chia sẻ đi, tại vì An phải kể xấu cô này nhiều hơn, đúng không? Tại sao hai chị em lại biết nhau, quen nhau và chơi với nhau tới bây giờ? Hai chị em thì cũng biết nhau từ hồi tháng 7 2015. Thì thời điểm đó là hai chị em cùng có tham gia một cái chương trình truyền hình thực tế về người mẫu. Thì sau đó thì vô tình thì hai chị em vừa vô nhà chung thì là chung một phe. Chung một phe, đối đầu lại với phe khác. Đúng đấy, ra chung năm nay nó còn sẽ có là hai phe. Thì bắt đầu là năm đó là em với chị Hèn vào chung một phe. Cho hỏi phe thiện hay phe ác? Tất nhiên là phe ác rồi. Thôi phe ác, nhưng mà hai tụi em là cái người thiện nhất ở trong cái phe ác đó. Thế mà chị suy nghĩ trong đầu mình đang sống là chính mình đang làm điều thiện chứ. Không giờ em mới nhận định như vậy hả? Sau này đến khi mà ra khỏi chương trình rồi đó, bắt đầu mình mới nhìn lại rồi thấy mình là phe ác. Mình là phe ác. Không có gì bất ngờ cả, bởi vì các bạn là phe ác thật. Rồi, thế thì được khoảng chừng 3 năm rồi nha, 3 năm rồi chị em chơi với nhau. Thế thì sau khi mà đăng quang rồi thì hai chị em vẫn chơi với nhau nè, đúng không? Sau khi đăng quang rồi mối quan hệ của hai chị em có thay đổi gì không? Dạ không. Ta bận hơn nè, rồi có nhiều cái công việc hơn, rồi không có dành thời gian cho nhau hơn nè. Dạ không, tại vì thực ra thì Hen bận hơn, em cũng bận hơn. Hồi xưa thì hai chị em có, lúc mà Hen với em cùng đều làm người mẫu hết thì kiểu show thì cũng không hẳn là ngày nào cũng có. Thì là buổi tối thì Hen với mấy bạn thì cũng hay ra kiểu cũng hẹn hò ra cầu móng rồi phố đi bộ rồi cứ ra đó rồi ngồi xong rồi mua đồ ăn rồi ngồi tâm sự chuyện người lớn rồi. Tâm sự chuyện người lớn sao? Mình nói chuyện về cuộc đời đúng không? Đây là cuộc đời đúng không? Nhấn mạnh như vậy thôi. Nói đùa thế, ngày hôm nay cái món quà này làm bất ngờ cho An. Bây giờ nói gì với cậu này? Muốn nói gì? Trước khi ra chia sẻ cho một cái kỷ niệm kể nữa rồi được. Thì là trước cái ngày mà Hen đi casting của cái Miss Universe thì em có gọi cho Hen, tại vì lúc đó là kiểu cũng lúc đó chị em chơi
Ken cũng có tâm sự là chị chuẩn bị đi thi cái đó này nọ, cũng chuẩn bị dữ thân lắm. Đó, xong rồi là tự dưng tới đùng sát ngày sáng 7 giờ người ta tập trung đi casting, bắt đầu mình đó hả 11 giờ rưỡi em gọi điện thoại cho Tả, phải ngồi đang khóc. Sao khóc? Lý do là cắt tóc, khóc cả 3 ngày liền luôn rồi, khóc cả 3 ngày liền. Nhưng em cứ nghĩ là tới sát ngày đó là kiểu người ta sẽ dừng lại khóc, tại vì khóc có ai khóc mấy ngày liền được. Đúng không? Giờ bây giờ hỏi xác minh đi, là em khóc 3 ngày luôn hay là đúng cái giờ sáng đó em ra em khóc xong thôi? Không, anh khóc từng nhịp chứ, ví dụ ăn khóc từng nhịp hả? Ăn mình phải ăn, đi toilet hay là phải đi. Đấy, đó. Ok, nói chung là về cái việc cá nhân là mình phải làm đúng không? Nhưng mà cái việc khóc thì mình vẫn phải khóc. Vâng, cứ ngồi lại là thấy đụng vô tóc lại khóc. Kiểu vậy anh. Nhưng mà lúc đó ai là người cắt tóc em? Ai là người muốn em cắt tóc hay là mình phải cắt tóc? Không, tự thân muốn cắt tóc, thấy không? Thấy chưa? Nhưng mà đến khi cắt tóc xong đầu rồi á, em ơi bây giờ chị mà rớt cái này rồi chị không có xôi thì sao? Tới sáng bắt đầu hả 7 giờ sáng rồi em gọi điện thoại, chị đang ở đâu vậy? Chị vừa mới ngủ dậy. Rồi xong bắt đầu kêu ủa chứ chị không đi cast hả? Không, chị không đi nữa. Bắt đầu cũng vẫn khóc tiếp. Đó. Nhưng mà lát sau tự dưng lúc em còn đi làm văn phòng, thì là lúc đó tự nhiên đang ngồi cứ lướt Facebook, nhưng thấy hình của chị Hen giật cả mình luôn. Đó thì tự dưng sợ hãi luôn rồi. Nói chung là có rất là nhiều kỷ niệm với nhau đúng không? Mà đặc biệt hơn hết là chứng kiến những cái cảm xúc mạnh nhất của Hen luôn. Thế thì có nhiều người bảo là Hen cũng khá là nam tính. Em kể cho anh nghe những cái sự nam tính nhất của Hen được không? Không nam tính lắm. Tại vì em thấy là là kệ xấu nữa thôi chứ mà quà của em là vậy thôi chứ. Không, cái này là nam tính tốt. Nam tính tốt. Ví dụ như là em đang thiếu tiền thì chị cho em mượn tiền vậy không? Không đâu. Ủa không hả? Không. Cái thời điểm mà Hen mà đi thi á, lúc mà đang đi thi thì đang tập trung thi rồi, thì lúc đó là được cái lúc mà quay thì được nghỉ một ngày đó, thì mới gọi em ra. Thì ngay cái đợt đó là tại vì chị Hen nó có bảo là vô đó là kiểu cũng phải ăn uống này nọ rồi kia, thì lúc đó là em phải dắt Hen đi siêu thị. Đó thì cái lúc mà tới lúc mà tính tiền á thì tại vì biết là Hen hết tiền rồi. Đó xong rồi lúc đó mình thì cũng đang vừa mới bỏ hết tiền của mình ra để làm một cái khác, cho nên là mình không, trong người mình là đúng thì còn đúng là chưa tới 1 triệu mà có hóa đơn siêu thị tới 700.000. Từ đó em cũng phải giả bộ nói vô đó, chị Hen nói là thôi để chị trả cho, nhưng mà mình biết là bạn không có tiền. Đó thiệt không lúc đi thi chưa có tiền đâu, đi thi còn nợ nần đủ thứ hết. Đó ngại quá. Đó xong rồi đâu lát sau mình cũng phải cắn răng cắn cỏ, mình cái thôi để em trả cho, nhưng đồng nghĩ mình nghĩ gì chứ giờ em trả chị sao lẽ sắp đói rồi đó. Có gì đâu, đi siêu thị em trả tiền thôi rồi em dọn qua nhà Hen ở mình ăn cái đồ trong siêu thị đó, hiểu không? Không, bây giờ em sẽ bù đắp lại anh. Thật sự là lúc đó kiểu như là em thấy kiểu như lúc mình đi thi á, mang ơn với tụi này nhiều lắm. Cái ngày đi siêu thị cũng vậy đó. Đó là bắt đầu ở trong cuộc thi rồi, mà lúc đó là kiểu như được giải lao á, thì em mới đi siêu thị, thì anh chở em đi, nó hết tiền. Anh sẵn sàng gọi là anh cũng hết tiền luôn, là bao liền đúng không? Liền thì bây giờ chị bao lại, giống như mình đi siêu thị em lấy gì em lấy hết luôn, nghĩ siêu thị cả siêu thị cũng được. Là dành cả tiền cá nhân đó. Không phải. Thế thì nói với anh đi cho yên lòng nè, tí nữa có giờ đi siêu thị không nè để biết nè. Tí nữa em mới đi siêu thị với chị không? Đi em chứ. thích cái gì thì em đi cứ chứ rồi lấy đồ về ăn để cho chứ. bổ. Trời giống như dằn vậy đó, sao dám ăn ha. Em thích cái gì em cứ lấy ăn cho bổ. Không ăn nhưng mà vẫn ăn, miếng ăn là miếng tồi tàn, miếng nhục cũng nữa. Ngày hôm nay thì My Dear có một sự kết nối với An với chương trình là muốn tạo bất ngờ cho Hà An. Chắc chắn là hai chị em cũng đã có rất là nhiều khoảng thời gian với nhau rồi, nhưng mà lên sóng chương trình đó thì cũng muốn là Hà An có một cái kỷ niệm với An, với Chuối đúng không, và tất cả mọi người nữa. Không kết nối được với tất cả mọi người cho nên là thôi thay mặt cho nhóm mình và chúc cho Hà An sẽ có một cái nhóm bạn chơi với nhau thật là bền vững luôn, có gì cũng cùng với nhau thành công và phát triển trong cuộc sống ha. Rồi, cảm ơn An rất là nhiều vì đã tham gia chương trình ngày hôm nay. Chúng ta phải tạm cất cái món quà đặc biệt mà chương trình dành tặng cho Hà Hen để chúng ta có thể trò chuyện một ít nữa trước khi mà chia tay với tất cả mọi người. Có thể nói là ngày hôm nay chúng ta đã khơi gợi rất nhiều cái kỷ niệm về thời ấu thơ của mình, về thời đi học nè, sau đó là những cái vấp ngã, những cái đau đớn, có thể là ngoài da thôi. Bên cạnh đó cũng có những cái đau đớn trong nội tâm nữa, về gia đình,
đặc biệt là với ông. Thế thì hôm nay cảm giác của Hờ Hèn như thế nào khi đến với Mai Ria tới tận bây giờ? Rất là nhiều xúc động. Vui có, hạnh phúc có, cảm động có, muốn khóc có, nhớ có, và niềm vui có. Cái điều này là cái điều mà lâu rồi mình chưa được một lần để có thể ngồi với nhau như thế, hay là hay là Hờ Hèn vẫn luôn luôn có những cái câu chuyện thường ngày diễn ra như thế? Không, em nghĩ là có những câu chuyện mà mình chỉ giữ trong lòng của mình thôi. Thì ngày hôm nay gặp anh lần đầu tiên, gặp Mai Ria lần đầu tiên, em đã tâm sự rất là nhiều, và cũng rất là nhiều cung bậc cảm xúc trong một lần nói chuyện như vậy. Cho nên là mình nghĩ rằng là cũng là một kỷ niệm ha. Vâng ạ. Để biết đâu được về sau khi mà chúng ta tham gia rất là nhiều những cái sân chơi khác nữa, những cái đấu trường khác nữa về nhan sắc, và đặc biệt hơn hết là ví dụ 8-10 năm gì đó mình coi lại cái đoạn video clip này thì mình sẽ nở một nụ cười với chính mình, bởi vì là mình đã làm được một điều mà ông mình cũng mong muốn, đó chính là chúng ta sẽ phát triển và thành công nhiều hơn ở tương lai. Hờ Hèn có muốn nói gì với tất cả mọi người không? Bởi vì là sắp tới đây là mình tham gia cái đấu trường Hoa hậu của thế giới nè. Vâng ạ. Trước khi nói một cái điều gọi là lớn thì Hèn cũng muốn chia sẻ với mọi người một cái vấn đề mà gọi là tình cảm trong cuộc sống của mình. Nếu mà quý vị nào là đang là ông, đang là cháu thì hãy yêu thương những người thân của mình. Giống như Hèn á, tới một thời điểm mà xa rồi không có thể hối hận hay là muốn gọi mình ông về ngồi ăn với mình hay là chơi với mình được nữa, thì mọi người hãy trân trọng những cái tình cảm mà mình có với ông của mình. Hãy trân trọng những người lớn tuổi trong nhà của mình, và hãy yêu thương, bày tỏ hết những cái tình cảm của hai ông cháu hay là với ông bà của mình, để mình có một cái để khi mà ông bà mình đi rồi mình cảm thấy hạnh phúc, hay không phải hối hận như Hèn. Và chúng ta cũng cố gắng quý trọng những tình bạn mà mình có trong cái cuộc sống, để có thể chia sẻ và san sẻ với nhau, hỗ trợ với nhau trong cuộc sống. Thì sắp tới cũng có một cái dự định lớn, thì Hèn muốn tất cả mọi người, giống như là cuộc thi này là một cái cuộc thi mà Hèn nghĩ rất là lớn, hơn 90 triệu dân của Việt Nam, mà Hèn được có một cái cơ hội là đại diện Việt Nam để đi thi. Thì hy vọng là mọi người sẽ đóng góp chân thành và đồng hành với Hèn trong cuộc thi này, cũng như là có thể ủng hộ Hèn hết mình trong chặng đua nước rút ở trong cuộc thi. Và mọi người hãy luôn chia sẻ cho Hèn những kinh nghiệm, bởi vì là Hèn nghĩ là kinh nghiệm là những cái điều mà Hèn không tự có được, mà Hèn cần từ mọi người. Mọi người hãy luôn đồng hành với Hèn để có một đại diện có thể tự tin hô hai tiếng Việt Nam một cách mạnh mẽ, tự tin và yêu đất nước mình nhất. Thực sự ra ngày hôm nay á, mời Hèn tới đây không phải là để tất cả chúng ta nói về những cái thành quả ở tương lai, mà chúng ta sẽ nói về những cái cung bậc cảm xúc nhiều hơn ở trong chính trái tim của mình. Mà hồi nãy Hờ Hèn cũng có chia sẻ với các bạn rồi, và hy vọng rằng là thông qua Mai Ria ngày hôm nay các bạn cũng sẽ viết thư nhiều hơn cho những người mà các bạn yêu thương, và để một lần nữa thì chúng ta nhìn lại cái tình cảm của mình như thế nào, không chỉ riêng là với người ông giống như Hèn chia sẻ, mà chúng ta còn có gia đình, bố mẹ, anh chị em, hoặc là những người mà thực sự mà các bạn từng muốn quan tâm, thì hãy quan tâm ngay bây giờ để chúng ta không phải hối tiếc về sau, đúng không ạ? Và Mai Ria ngày hôm nay rất là vui khi được chào đón Hờ Hèn đến với chương trình, và hẹn gặp lại Hờ Hèn về Việt Nam sau khi chúng ta đăng quang cuộc thi Hoa hậu của thế giới nhé. Cảm ơn Hèn rất là nhiều. Em cảm ơn anh, cũng như là cảm ơn tất cả quý khán giả đã xem chương trình, và hy vọng là mọi người sẽ vui vẻ khi mà xem chương trình và có thể tiếp tục gửi những lá thư tuyệt vời hơn, bởi vì mỗi bức thư em nghĩ là nó là một cái kinh nghiệm để chia sẻ cho tất cả mọi người hiểu được cái cuộc sống ngày càng sâu sắc hơn và ý nghĩa hơn. Và ngày hôm nay Minh và Hờ Hèn cũng như là Mai Ria phải nói lời chào tạm biệt tất cả mọi người rồi. Hẹn gặp lại vào chương trình lần sau. Quay lại đi, em bị mất cảm xúc ban đầu rồi.